Học cách cô đơn mà không thấy trống rỗng. Cô đơn là cảm giác mà hầu như ai cũng từng trải qua, nhưng không phải ai cũng hiểu rõ nó. Có người sợ cô đơn đến mức chỉ cần ở một mình vài tiếng là tâm trí đã bắt đầu rối loạn. Có người ngồi trong một căn phòng đầy người vẫn thấy lạc lõng. Và có người, dù không có ai bên cạnh, vẫn cảm nhận được sự bình yên bên trong mình. Điều quyết định không phải số người xung quanh bạn, mà là chất lượng mối liên kết giữa bạn và chính bạn. Cô đơn không đáng sợ. Cái đáng sợ là bạn không biết phải làm gì khi không còn ai để bấu víu. Có những người chỉ quen sống dựa vào tiếng ồn, vào sự bận rộn, vào việc luôn phải có người kề bên để khỏa lấp nỗi bất an. Đến khi cuộc đời bắt họ dừng lại, họ hoảng loạn vì lần đầu phải đối diện với chính mình. Nhưng trốn tránh cô đơn không khiến bạn mạnh mẽ hơn. Ngược lại, nó khiến bạn dễ tổn thương hơn khi thế giới bất chợt im ắng. Bạn cần hiểu rằng cô đơn và trống rỗng là hai điều hoàn toàn khác nhau. Cô đơn là trạng thái một mình. Trống rỗng là trạng thái bên trong bạn không có gì để nương tựa. Một người có thể ở một mình cả tháng nhưng vẫn cảm thấy đầy đủ vì họ biết họ là ai. Ngược lại, một người có thể được yêu thương, được quan tâm, được bao quanh bởi vô số người, nhưng vẫn cảm thấy hoàn toàn trống trải vì bên trong họ không có gì để dựa vào. Khi bạn chưa hiểu chính mình, bạn sẽ thấy việc ở một mình thật đáng sợ. Bởi vì lúc đó, sự im lặng phơi bày tất cả những điều mà trước đây bạn cố tình làm ngơ. Nó phơi bày những nỗi sợ, những thất vọng, những chỗ thiếu hụt. Nhưng nếu bạn luôn chạy trốn mùa đông bên trong mình, làm sao bạn tìm thấy mùa xuân? Người trưởng thành phải học cách ngồi xuống với nỗi trống trải đó để hiểu nó nói điều gì. Bạn có biết tại sao nhiều người cảm thấy cô đơn ngay cả khi đang ở bên cạnh người khác không? Bởi vì họ không còn kết nối thật sự với chính mình. Họ sống theo mong muốn của người khác nhiều đến mức quên mất điều mình thật sự cần. Khi bạn không biết bạn muốn gì, bạn sẽ luôn mong ai đó lấp đầy bạn. Nhưng đó là điều không bao giờ xảy ra. Không ai có thể lấp vào khoảng trống bên trong bạn. Không ai có thể tạo cho bạn cảm giác đủ đầy nếu bạn không tự tạo được cho chính mình. Cô đơn không làm bạn trống rỗng. Chính sự phụ thuộc vào bên ngoài mới khiến bạn trở nên rỗng tuếch. Nếu mỗi khi buồn bạn cần ai đó bên cạnh, nếu mỗi khi chán bạn phải tìm người nói chuyện, nếu mỗi khi khó khăn bạn phải bám víu vào ai đó, bạn không phải đang giải quyết vấn đề, bạn chỉ đang trì hoãn sự sụp đổ. Và đến một lúc nào đó, cuộc đời sẽ đặt bạn vào tình huống mà bạn buộc phải đứng một mình. Học cách cô đơn là học cách trở về với bản thân, là học cách chịu trách nhiệm cho cảm xúc của mình, là học cách nhận diện nỗi sợ mà không chạy trốn. Cô đơn giúp bạn nhìn rõ bạn là ai khi không có ánh mắt người khác soi chiếu vào, khi không có lời khen để bạn dựa vào, khi không có ai thúc đẩy bạn hay đánh giá bạn. Nó là khoảng lặng để bạn lắng nghe tiếng lòng mình. Nó là tấm gương để bạn nhìn thấy sự thật về chính mình. Ở một mình là cơ hội để bạn kiểm tra lại cuộc đời, xem bạn đang sống vì điều gì. Bạn đang theo đuổi điều bạn muốn hay điều người khác mong bạn muốn? Bạn đang cố gắng thật sự hay chỉ đang chạy theo sự công nhận? Những câu hỏi này không bao giờ được trả lời khi bạn đang chìm trong tiếng ồn. Chúng chỉ hiện lên khi bạn dám ngồi một mình trong im lặng. Cô đơn còn là chìa khóa để bạn trưởng thành. Rất nhiều bài học quan trọng nhất trong đời đều đến từ những khoảng thời gian bạn chỉ có một mình. Khi bị tổn thương, khi thất bại, khi mắc sai lầm, khi mất đi người mình thương, không ai bước vào cuộc đời bạn để dạy bạn cách đứng vững bằng chính đôi chân mình. Họ có thể giúp bạn, yêu bạn, đồng hành cùng bạn. Nhưng sức mạnh thật sự phải đến từ bên trong. Đừng xem cô đơn là hình phạt, nó là một quá trình thanh lọc. Bạn tách khỏi những điều gây nhiễu, tách khỏi những mối quan hệ không còn phù hợp, tách khỏi những tiếng ồn khiến bạn không nghe được mình. Và trong sự tách rời đó, bạn bắt đầu tái xây dựng con người mình. Bạn hiểu rõ điều mình chấp nhận và không chấp nhận. Bạn biết điểm yếu của mình ở đâu. Bạn biết mình thật sự mạnh như thế nào. Tuy nhiên, để không cảm thấy trống rỗng khi cô đơn, bạn cần một điều rất quan trọng, đó là nuôi dưỡng đời sống bên trong. Cuộc đời bên ngoài của bạn có thể ít chuyển động, nhưng nếu bên trong bạn đang nở hoa, bạn sẽ không bao giờ thấy thiếu thốn. Bạn cần những sở thích của riêng mình. Bạn cần những mục tiêu bạn tự chọn. Bạn cần những giá trị mà bạn tin là đúng.
Khi bên trong bạn đủ phong phú, bạn sẽ thấy cô đơn là điều tự nhiên. Thậm chí bạn sẽ cần nó. Ngược lại, nếu bên trong bạn chỉ có khoảng trống, cô đơn sẽ trở thành vực thẳm. Bạn sẽ thấy thời gian trôi qua thật nặng nề. Bạn sẽ cảm thấy mình như đang bị bỏ lại. Bạn sẽ cảm thấy thế giới rộng lớn quá mức chịu đựng. Nhưng đó không phải vì cô đơn, đó là vì bạn chưa học cách kết nối với chính mình. Bạn chưa biết cách dựng một mái nhà bên trong tâm hồn mình. Người biết cách cô đơn không bao giờ tuyệt vọng khi không có ai bên cạnh. Họ có thể tận hưởng một buổi tối yên tĩnh, có thể đi ăn một mình, có thể đi dạo một mình, có thể suy ngẫm một mình. Họ không sợ sự im lặng, không sợ khoảng tối, không sợ ngồi lại với nỗi buồn. Bởi họ hiểu rằng đó là những phần không thể thiếu của đời sống. Hãy tập làm bạn với chính mình. Tập ở một mình mà không vội vàng tìm thứ gì để khỏa lấp. Tập quan sát cảm xúc của bạn như thể bạn đang quan sát một người xa lạ. Tập đối diện với những phần mà bạn trước giờ không muốn thấy. Đó là cách bạn trở nên mạnh mẽ. Đó là cách bạn không còn phụ thuộc vào ai để cảm thấy đủ đầy. Cô đơn là bài kiểm tra xem bạn đã xây dựng được nội lực của mình đến đâu. Khi bạn không còn gì ngoài chính bạn, liệu bạn có thể đứng vững không? Khi thế giới im lặng, liệu bạn có nghe thấy tiếng của trái tim mình không? Khi không ai đến an ủi bạn, liệu bạn có biết cách xoa dịu mình không? Đây là những câu hỏi chỉ người đã trưởng thành mới trả lời được. Và sự thật là không ai cả đời ở cạnh bạn. Không ai có thể đồng hành với bạn trong mọi nỗi đau. Không ai hiểu bạn hoàn toàn. Cuộc đời này bắt buộc bạn phải biết cách đứng vững trong cô đơn. Nhưng nếu bạn biết cách sống cùng nó, bạn sẽ không còn thấy nỗi trống rỗng nữa. Ngược lại, bạn sẽ thấy cô đơn chính là nơi bạn tìm lại bản thân, chính là không gian để bạn hàn gắn, chính là thời điểm để bạn tái sinh. Vì vậy, đừng sợ cô đơn, hãy học cách bước vào nó bằng một trái tim bình yên. Khi bên trong bạn đủ đầy, cô đơn không còn là bóng tối. Nó trở thành ánh sáng, nó trở thành điều nhắc bạn rằng bạn vẫn còn chính mình. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.